Pao thành công trên màn ảnh, nhà của Pao trở thành điểm đến thu hút du khách trên cung đường khám phá cao nguyên đá Đồng Văn, Hà Giang. Nhà của Pao nằm ở làng văn hóa Lũng Cẩm, trong thung lũng Sùng Là, Đồng Văn, Hà Giang. Nhà của Pao cách huyện Đồng Văn khoảng 20 km, cách thành phố Hà Giang khoảng 123 km. Ấn tượng đầu tiên của du khách khi tới đây là cánh cổng gỗ dẫn vào nhà của Pao, hai bên là tường đá được dựng lên bởi những viên đá chồng ghép lên nhau. Phía bên trong cổng là những cây đào, cây mận, mỗi dịp xuân đến, hoa đào, hoa mận nở trắng xóa, đẹp nao lòng. Chủ nhân của ngôi nhà này là ông Mua Súa Páo, thuộc tầng lớp quý tộc xa xưa, gần 100 tuổi đời. Trước năm 1945, ông từng là trung đội trưởng đội quân Vua Mèo. Nhà của Pao được đạo diễn Ngô Quang Hải chọn làm bối cảnh trong bộ phim truyện của Pao, được chuyển thể từ tác phẩm Tiếng đàn môi sau bờ rào đá của tác giả Đỗ Bích Thúy. Pao là tên một cô gái Hơ Mông, cô là nhân vật chính trong bộ phim truyện của Pao. Phim kể về hành trình đi tìm mẹ của Pao, tìm hiểu những uẩn khúc trong gia đình mình, những bí mật mà mẹ và chính cô đang cất giấu. Phim đoạt giải Cánh Diều Vàng không chỉ bởi nội dung, mà những cảnh phim là bữa tiệc thị giác đầy chất thơ, giữa khung cảnh hùng vĩ, gai góc nơi núi rừng Hà Giang. Sau khi bộ phim này được công chiếu, đã có rất nhiều đoàn khách tới du lịch Hà Giang để được check-in tại những địa điểm quay phim. Được ví như một bức tranh sơn dầu, mang đầy vẻ hoài niệm của một thời xưa cũ, nhà Pao luôn là điểm đến lý tưởng của nhiều du khách. Đến với nơi đây, bạn như đang sống lại những thập niên về trước. Cũng chỉ có tại nơi đây, bạn sẽ bắt gặp những điều mà chỉ từng thấy trong phim ảnh. Đó là những căn nhà lợp bằng mái ngói âm dương, được xây dựng sát với nhau. Nơi đây chính là ngôi nhà chung của 36 đồng bào dân tộc khác nhau. Cũng chính trên những mảnh đất cằn khô này, bạn sẽ tìm thấy cái nguyên sơ, mộc mạc của khung cảnh miền núi. Và cái mộc mạc ấy cũng chẳng khác gì tấm lòng của bà con Hà Giang thân thương này. Làng văn hóa du lịch Lũng Cẩm, tại xã Sùng Là, nằm ở vùng thung lũng của cao nguyên đá Đồng Văn, là nơi ở của khoảng 70 hộ, chủ yếu là dân tộc Mông, Lô Lô và Hoa. Nhà của Pao hiện là nơi cư ngụ của một gia đình người Mông, tứ đại đồng đường, vẫn gần như giữ nguyên nét đẹp cổ kính, quyến rũ hòa trong không gian mênh mông, kỳ vĩ của vùng cao nguyên đá. Vậy nên du khách đến với nơi đây vẫn nhận được sự tiếp đón nhiệt tình. Ngôi nhà được làm hoàn toàn thủ công, 100% nguyên liệu được làm từ gỗ quý và được sản xuất tại chỗ. Nhà của Pao được xây dựng năm 1947, ở cuối đường là nhà trình tường, mang những nét kiến trúc của người Mông ở vùng cao nguyên đá, khép kín 4 hướng, chính giữa là sân trời. Khoảng sân trước nhà cũng lát đá, xung quanh trồng mận, mơ, đào, những loài hoa đặc trưng của vùng cao nguyên đá. Chủ nhân căn nhà đã thuê rất nhiều nhân công để dựng lên ngôi nhà này. Cột nhà và tường rào làm bằng đá, bên trên được phủ kín bằng mái ngói âm dương. Nhà được xây theo hình chữ U, với một gian chính 2 tầng, được chia thành các phòng khách, phòng ở. Gian phụ chia thành bếp, nhà kho và chuồng nuôi gia cầm, gia súc. Ở giữa căn nhà là một khoảng sân được lát đá tỉ mẩn. Nhìn chung, lối thiết kế của căn nhà khá ấn tượng, phù hợp với hình tượng xa hoa, giàu có lúc bấy giờ. Nơi đây vẫn lưu giữ nhiều vật dụng sinh hoạt và sản xuất của đồng bào dân tộc Mông như gối xay thóc, giếng nước, đan vải. Bên hiên nhà còn có những gùi hoa cải phục vụ cho nhu cầu chụp ảnh của du khách đến nơi đây. Thật dễ dàng để bạn có được một bức hình đẹp khi tham quan nhà của Pao. Lối dẫn vào làng Lũng Cẩm tràn ngập sắc tím và trắng của hoa tam giác mạch. Mùa hoa tam giác mạch nở vào khoảng tháng 10 tới tháng 11 dương lịch. Khoảng thời gian này, du khách từ 4 phương hội tụ về thung lũng Sùng là ngắm hoa tam giác mạch và tham gia lễ hội hoa truyền thống nơi đây. Sau đó là mùa hoa cải vàng, hoa đẹp nhất là khoảng cuối tháng 1 đầu tháng 2. Những ruộng hoa cải tươi tắn, rực rỡ, vàng ươm, thi nhau khoe sắc, hấp dẫn những ánh nhìn của du khách đến với Hà Giang. Trên đường đi đến nhà của Pao, bạn sẽ bắt gặp những cánh đồng hoa cải vàng ở hai bên đường. Ngôi nhà được dựng bằng gỗ, cùng lớp mái ngói âm dương là điểm thu hút nhiều khách tham quan. Theo các hướng dẫn viên, người Mông không sử dụng bản lề, then chốt cửa làm bằng sắt mà hoàn toàn bằng gỗ. Họ quan niệm cửa như lòng người, nếu làm bằng sắt thép là những vật cứng được ví như dao kiếm, không thể hiện lòng tốt, sự hiếu khách của chủ nhà. Tại lối vào, du khách có thể thuê trang phục để chụp hình với giá 30.000 đồng một bộ. Hiên nhà đặt nhiều gùi hoa cải và tam giác mạch cho du khách chụp ảnh.
Do vẫn có người sinh sống tại đây nên du khách phải xin phép chủ nhà trước khi vào trong tham quan, đồng thời không nên tự ý đụng vào đồ đạc. Hàng rào xếp bằng đá cao khoảng 1,5 mét xung quanh nhà là điểm nhấn trong kiến trúc nhà của người Mông. Các viên đá có kích thước tương đồng, được xếp thủ công, không có xi măng, nhưng rất vững chắc tạo một nét hoang sơ cho căn nhà. Không gian xung quanh nhà của Pao vào thời điểm cuối năm nở rộ hoa tam giác mạch, hoa cải, thu hút nhiều người tham quan. Cách nhà vài chục mét là các quầy bán sản vật vùng cao, trái cây, gia vị, đồ lưu niệm và các món ăn từ tam giác mạch. Làng văn hóa du lịch Lũng Cẩm không thu vé tham quan, khách chỉ cần trả thêm chi phí vé nếu vào tham quan nhà của Pao với giá 10.000 đồng một người và mất thêm phí từ 10.000 đến 30.000 đồng nếu chụp ảnh ở các vườn hoa. Bánh to với mình nữa này.